quay cái này chị chặt còn có mấy miếng nữa là hết rồi, đúng không chị? Chặt một lượt hết đó luôn. chỉ còn như đó là hết. Thịt nhiều ha. Cái này là thịt đùi. Dạ. Chị lấy 2 thứ. Nhưng mà còn xương trống không? Có chứ. Chị hầm xương nữa hả? Chị hầm xương, chị nấu bằng nước dừa nữa đó. Ôi cha. Nè, một nồi xương trong đây chứ không phải là không có xương đâu. Cái này coi như chắc hình như là chị Nè. nấu theo kiểu của chị đúng không? Chị nấu theo kiểu của chị. Gia Phú xin chào quý cô chú, anh chị và tất cả các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ kiếm một món ăn sáng mà Phú thấy cái món này hiếm, không, ít người bán. Hiện nay thì Phú đang ở Lê Hồng Phong, đường vẫn còn vắng, chạy khá mát. Đây, bây giờ Phú sẽ quẹo qua Ngô Gia Tự để đi vô đường về hướng Thông Bạc. Phú đang ở ngay chỗ vòng xoay Nguyễn Tri Phương và Ngô Gia Tự. Ngay vòng xoay này hình như họ đang trùng tu lại. Phú gọi quen là vòng xoay Nguyễn Tri Phương rồi. Bây giờ trước chúng ta vô không, vẫn là Ngô Gia Tự. Hết cái đường Ngô Gia Tự này mới quẹo qua Hồng Bạc. Trước mặt mọi người là Thuận Kiệp Plaza, đã đổi mới màu hơn nhưng mà vẫn chưa có ai ở. Chỉ có ở dưới là vẫn còn bán đồ, hiện nay là có bán đồ ăn nó tấp nập hơn so với một khoảng thời gian vắng lặng. Bây giờ Phú đã quẹo vô đường Châu Văn Liêm. Đường Văn Liêm chúng ta sẽ quẹo vô đường này là đường Trần Hưng Đạo. Đối diện với Thương xá Đồng Khánh. Chị ngày hôm nay chị bán 7 ngày 7 món. Thì hôm nay là thứ 3. Đây. Đó. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Hiện tại thì Phú đang đứng là đối diện Thương xá Đồng Khánh 465 473 Trần Hưng Đạo, quận 5 nha mọi người ơi. Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ ghé cô chị Dung bán 7 ngày 7 món. Ủa gì vậy? Ủa gì vậy? Là liệu nó lạ vậy ta? Tôm hay quay. Chỉ là theo cái lịch Phú biết là chị bữa nay là chị bán bò kho, nhưng bây giờ tới là bún mắm, cho nên là không nhớ, không biết gì hết. Nói chung vô hỏi nha mọi người, cho nên mình bị phát sinh không biết cái gì sự cố gì đó nhỏ rồi. Mọi người xem cái clip này có thích thì nhớ like, share cũng như là ấn vào nút đăng ký ủng hộ tụi mình đi nha. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Đây chị Dung đúng không ạ? Rồi. Bây giờ mình phải làm rõ vấn đề một tí xíu. Em đang ấm ức quá. Chị là coi như bán 7 ngày 7 món đúng không chị? Rồi bây giờ là cái lịch của chị bán là như thế nào? Thứ hai là phở gà, phở bò. Dạ. Thứ ba là bún mắm, có khi bò kho. Dạ. Với một tuần bún mắm, tuần bò kho. Vậy luôn hả? Tuần trước chị bán bò kho rồi, tuần này chị bán bún mắm. Rồi thứ tư thì bún gà, miếng gà. Thứ năm là bún bò. Thứ sáu là bánh canh nuôi, có giò, có gà. Dạ. Thứ bảy vô tí Nam Giang. Chủ nhật bún riêu. Đó, chị không dán thêm tờ giấy. Có nhiều khi em thấy có nhiều người chắc cũng không có nhớ. Chỉ có khách quen thì nhớ. Khách ăn quen không à.
Mà dán chi ta đi ngang ta thấy ta bán món đó cái ta không ăn ta đi luôn, thay vì ta vô cái ta lỡ giờ ta ăn luôn. Đúng không? Dán chi nói chung là bán khách quen không em? Dạ, bữa nay là bị hố mọi người. Bữa nay là bị hố món bò kho thôi. Là chị cứ xen kẽ mỗi tuần đúng không chị? Ừ, xen kẽ mỗi tuần. Chị có số điện thoại có ai gọi hỏi chị không? Số điện thoại chị hả? Chị đâu có cho số điện thoại đâu. Dạ. Nói chung số điện thoại anh không à, gọi chị cũng không bắt máy được nữa. Dạ. Rồi. Tranh thủ quay cái này, chị chặt còn có mấy miếng nữa là hết rồi. Đúng không chị? Chặt một lượt hết luôn. Đó chỉ còn như đó là hết. Dạ. Còn cái da nè. Cái heo quay chị bán thịt nhiều ha. Cái này là thịt đùi. Dạ. Chị lấy 2 thứ. Hồi nãy chị chặt ba rọi thì ngon hơn. Dạ, chị cầm cái miếng thịt đó. Đây đó. Họ chặt mình giùm mình luôn thôi. Cầm cái này không cho lại cớp. Rồi. Tiếp là chị rồi. Dạ. Này chị mua của lò người Hoa hay sao luôn chị? Cái này chị mua lò bên quận 6. Dạ. Cái này ta không có quay con, ta quay miếng heo nó mới thấm. Dạ. Miếng gì không quay vậy hả chị? Chứ không phải là quay miếng tảng. Dạ. Miếng tảng bự rồi người ta cắt ra cho chị. Dạ. Có món thế đẹp. Nãy chị nói gì chặt biểu diễn hay là Dạ, chặt bình thường? em tưởng là chị quăng miếng thịt lên chị chặt. Như phim. Phim Hồng Kông. Tại chị hỏi một câu xanh rờn mà. Em muốn quay biểu diễn hay là quay bình thường? Dạ, như đây là bán hết buổi sáng hả chị? Bán hết buổi sáng em, chị bán có mấy tiếng đồng hồ sáng rồi. 6 giờ. 6 giờ bắt đầu bán. 9 giờ hả? Tới 9 giờ hả? Vô chừng 3 tiếng. Cái này là xả phi nhà chị Phi nè, chả cá nhà chị Chiên nè. Hay quay nhà chị không có quay nha. Tôm nhà chị luộc đúng không? Tôm nhà chị luộc, hay quay chị không có quay. Hay quay chị không có quay. Ớt là của chị luôn. Ớt chị nhà xay luôn chứ không mua ngoài xay luôn á. Ủa chị là người Sài Gòn hay sao? Chị hả? Em đoán là chị người ở đâu? Nói gì chắc người miền Tây. Không. Không phải hả? Người Phan Thiết, người Bình Thuận. Phan Thiết hả? Vậy mà nấu bún mắm. Ừ. Trời ơi. Nghề vậy nghề mà. Dạ, nhưng mà anh thấy cái bún mắm của chị Dung bán là nguyên liệu thì không có nhiều như bình thường. Đúng rồi, chị bán đơn giản vậy thôi. Chị bán là tôm, chả cá và heo, không có cá, không có mực. Không, chị không bán mấy cái đó. Chị bán bún mắm tại vì chị bán nhiều món, chị đổi thành ra thì chị bán đơn giản vậy thôi. Dạ, nhưng mà có một điều là thấy là chị Dung, cái nồi nước lèo của chị Dung rất là hấp dẫn mọi người. Chị nấu cái nồi bự lắm. Đúng rồi, thì cái nồi lúc nào thì gần cả chục ký mắm. Chị múc cho em xem là nước lèo với ha. Cái hầm xương nữa nha. Có xương chỏng không chị? Chứ không phải là nước lèo không có đủ. Mà còn xương chỏng không? Có chứ. Chị hầm xương nữa hả? Chị hầm xương, chị nấu bằng nước dừa nữa đó. Ôi cha. Nè, một nồi xương trong đây chứ không phải là không có xương đâu. Cái này coi như chắc hình như là chị nấu theo kiểu của chị đúng không? Chị nấu theo kiểu của chị. Chị ăn sao chị nấu chị bán vậy? Vậy hả? Chị bán đây là bao lâu rồi? Chị bán trên 20 năm rồi. Mà lúc trước chị bán bên kia, giờ chị về bên đây. Dạ. Bên kia đường thôi chứ không đâu xa. Đâu có nghỉ ngày nào đâu đúng không chị? Không, ra mùng 1 chị nghỉ à? Ngày chay chị nghỉ. Ngày chay là chị nghỉ á, chay chị có bán chay. Chị còn nhiều món chị chưa bán nữa đó. Chị tính bán món gì nữa? Món bún cái gì, bún cà ri nè, rồi bún mọc nè, rồi mì Quảng chị cũng nấu nè. Rồi, nói chung là còn nhiều món mà chị không có nấu tại vì nó nguyên một tuần rồi. Nó hết ngày rồi, nếu mà chị nấu nữa là phải nửa tháng chị mới quay lại một món cũ. Sao chị thích bán nhiều món vậy? Tại số cực. Tại số cực. Trời. Nhưng mà mấy món đó là chị có thay đổi luôn không? Của mấy cái tuần kia? Không. Bây giờ chị không thay đổi nữa, chị bán nhiêu đó thôi. Coi như lịch vậy nãy chị đã chia sẻ là đúng rồi đúng không? Đúng rồi. Chứ bún ăn vịt chị bán nữa rồi chị làm chị cực quá chị bỏ. Rồi ở đây là nước mắm với xả bình thường thôi đúng không chị? Đúng rồi, bình thường. Chị chưa không phải là thần thánh gì bí quyết gì đúng không? Thành mắm me mắm gì vậy đó. Dạ. Mắm mặn bình thường vậy đó. Dạ. Sống làm thêm. Thôi. Nhiêu đó thôi. Rồi tô bún này nó hơi món bún mắm của chị bán là nó hơi khác nha mọi người. Bỏ măng lên đi, làm hộp về. Rồi. Nhưng mà hồi đầu chị bán gì đó
có những người mà yêu thích bún mắm á, họ ăn họ có nói gì không? Không, người ta thích rồi, người ta thích ăn cái chả cá của chị Chiên thôi. Dạ. Thì cá mình Cá sắc lát. Cá sắc lát y luôn á. Dạ. Chị không có pha gì vô luôn á. Y nguyên vậy rồi về nhà chị quết tỏi á, hành tỏi vô chị chiên thôi. Có phải chuyển từ Phan Thiết gì vô không chị? Được chứ. Là cá mình cũng chuyển Phan Thiết vô hả? Chả cá này hả? Dạ. Mày Phan Thiết làm gì có cá này? À. Cái này cá sông mà. Phan Thiết là biển mà. Ồ, em không có gành cá. Cá là ở biển, còn cái cá này nó thuộc dạng cá sông bưng ra cá thác lát ở sông. Ăn rồi chưa? Tôm thì chị bán gì là nhiêu? Coi vậy chị bán 40, tại lúc trước chị bán có 35 mà. Dạ. Sau này đồ nó mắc quá. Rồi chị lên 37, thấy 37 nó cũng xi nhê gì. Dạ. Cá trụng không lấy giá. Giá hẹ. Giá hẹ. Chị không có bán rau đắng, rau này đâu kia. Rau thì chỉ có rau muống nè, với cá tí tô luôn. Rau muống mắc chuối. Rau thơm. Ở trên bàn thì em thấy là có rau đắng đúng không chị? Ừ, đúng rồi. 40.000. Chậm nha chị. Giá hẹ trùng chung với bún. Sáu giờ bán đến 9 giờ. Nghỉ ngày chay. Quay sao ở ngoài Phan Thiết ta coi cái người ta đòi ship về hoài. Có luôn á hả? Đó. Cái người đó coi nói trời ơi con chị nấu cái nồi gì mà bự quá. Rồi ship xong chắc về đó chắc nó... Có à, mấy đứa cháu nó đem về à. Dạ, 40.000. 40. Đâu có tô gì đặc biệt đâu đúng không chị? Vậy thôi. Dạ, một giá một. Giá một. Rồi, giá bạn luôn. Ok. Thì nói chung là cũng cứ lỗi với mọi người là hơi hụt hẫng một tí xíu, nhưng mà không sao. Không có bò kho thì có món khác đổi lại đó, món bún mắm của chị thì cũng khá lạ, mình không biết là như thế nào nhưng mà Phú thấy là cũng rất là đông khách ăn, có các cô chú lớn tuổi, người trẻ cũng có nữa. Rồi thì bây giờ chắc là Gia Phú xin mời cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức tô bún mắm của chị Dung. Không, còn nóng chị. Để em ăn nguội mà chị. Em ăn nguội tí. Miệng em nhạy cảm với nóng lắm. Đây, ở đây chỉ có ớt ba tri nữa nè mọi người. Đó, không có mắm me nha, chỉ có nước mắm bình thường. Đũa này là đũa ăn hủ tiếu. Không miếng nước trước rồi mình bỏ rau vô nha mọi người. Đây. Có thể thấy cái nước của chị nó đục vàng. Nó không có những cái thường là bún mắm là có những cái lượng sợi màu trắng trắng một tí xíu của cái giống như cái xác cá hay gì đó, nhưng mà tô của chị thì không có cái đó nhiều. Ngọt nước, ngọt xương đó mọi người. Cái vị nó rất là dễ ăn, nó không có bị cái mùi mắm nhiều. Nó thiên về vị ngọt của xương. Thì trong đây nó hơi thiếu vị chua, mình sẽ dắt một miếng chanh nha, một miếng ớt vô. Không, những cái ớt này cay ghê. Này cái muỗng mình có tí xíu mà húp miếng nước vô thấy nó cay ghê. Miếng bún trước rồi bỏ miếng rau nha mọi người cho nó vơi vơi. Cái bán trà đá 3.000 ly. Nước này dễ ăn. Những ai mà ngại món bún mắm á, mình có thể ăn món của chị tập dần từ cái tô này. Đây, cái heo quay chị sắc cũng dày mọi người. Có khoảng nãy quên đếm. Nhiều khoảng 3-4 miếng gì vậy đó. Ăn à. Miếng thịt này không? Có lộ ràng hồi rồi.
Lắp miếng rau, bún. Đây, chả cá ăn không đi. Nãy giờ chưa chấm gì. Dai. Chả dai. Rồi, chả cá. Chả cá ăn rất là giòn giòn, dai dai mọi người. Đúng mà. Cái phần cảm nhận cái phần thịt ở trong á nó ít, vẫn có vị ngọt của cá. Nói chung là cũng hơi tiếc mọi người. Món này chị nấu thường là Phú Thứ ăn thì có cái mắm me chấm nó sẽ tạo cái vị lạ hơn. Chị không có mắm me. Đại nó đi. Da giòn. Còn tôm chưa ăn thôi à. Ăn miếng cà. Cà này chỉ nấu như dạng vừa phải mọi người thấy không? Nó còn nguyên, nó chưa có bị dạng rụt mềm. Cũng còn cái độ cứng. Thú thiệt một điều nữa với mọi người. Nhỏ lớn không bằng cái miếng món cà tím luôn. Chỉ từ khi mà Phú quay ăn bún mắm Phú mới ăn cái cà tím thôi. Ăn tôm. Tôm này chị bán hình như là cỡ size 28 29. Thường chúng ta thấy là tôm 30 32. Nè mình thấy là hẳn 28 29. Sáng ngọt ngọt thì dễ cũng dễ ăn. Chắc không? Chắc chứ, chắc ngọt. Mọi người á ăn á có thể kêu chị bỏ thêm sả vô, ăn nghe nó thơm ngon hơn. Cái sả của chị làm ngon. Rồi, lùa miếng cuối nha mọi người ạ. Mày mua gì bỏ cho mấy đi. No rồi đó mọi người. Nói chung là tô 40.000 ăn cũng chắc bụng. Chỉ là nguyên liệu nó không có nhiều cho đúng với tô bún mắm thôi. Và hương vị thì chắc là cái này là tùy theo của khẩu vị mọi người rồi. Nhưng mà riêng cá nhân Phú thấy là nước ăn vừa phải, ngọt, vị cá cũng có, nhưng nó không có nặng mùi, rất là dễ ăn. Mọi người cũng có thể thấy là lượng khách tới ăn rất là đông. Thì ai mà thiên về cái vị buổi sáng mình thích nó ngọt ngọt kiểu mà món bún mắm dễ ăn như vậy thì có thể ghé thử. Và 7 ngày 7 món thì mọi người Phú sẽ ghi ở dưới. Sẽ có một ngày Phú quay những cái món khác nữa. Nói chung là xây tour, tại vì nhiều nơi bán 7 ngày 7 món thì lâu lâu mình đổi một vòng vậy đó. Chứ làm lèo một lèo nhìn mấy chị mấy cô bán một lèo thì chắc là mọi người sẽ hơi ngán. Mình cứ xây nguyên vòng thành phố kiếm các quán 7 ngày 7 món. Rồi, cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.